cách để thêm dấu trang trên Safari. Đây là bài viết hướng dẫn cách đánh dấu trang web trên ứng dụng trình duyệt Safari của iPhone, iPad hoặc máy tính để bàn. Phương pháp 1: Trên iPhone, iPad hoặc iPod. 1. Mở ứng dụng Safari, đó là ứng dụng màu xanh dương và trắng có biểu tượng la bàn. 2. Truy cập trang web. Thường thì dấu trang được sử dụng cho trang web mà bạn muốn truy cập thường xuyên hoặc muốn ghi nhớ để bạn có thể truy cập lại trong tương lai. 3. chạm vào, đây là nút chia sẻ có biểu tượng ô vuông với mũi tên hướng lên. Bạn sẽ thấy lựa chọn này ở bên dưới màn hình iPhone hoặc phía trên góc trái màn hình iPad. 4. chạm vào add bookmark. Thêm dấu trang, đó là biểu tượng quyển sách mở màu xám hiển thị bên dưới màn hình. 5. đặt tên cho dấu trang. Bạn có thể giữ tên trang web được tiền tự động hoặc xóa và đặt tên tùy thích. 6 chọn nơi lưu dấu trang. Danh sách các thư mục khả dụng hiển thị bên dưới phần location, thư mục của màn hình, chạm vào thư mục nào đó nếu bạn muốn lưu dấu trang vào thư mục, nếu bạn muốn dấu trang hiển thị ở phần đầu danh sách, đừng chạm vào thư mục nếu bạn muốn tạo thư mục dấu trang mới, hãy chạm vào biểu tượng dấu trang trong Safari, đó là lựa chọn có biểu tượng hai trang sách uốn cong được tô xanh dương, chạm vào Edit sửa ở góc của màn hình, rồi chạm vào New Folder thư mục mới, nhập tên cho thư mục mới và chạm vào bookmark dấu trang ở bên dưới thư mục. 7. Chạm vào Save lưu, đây là lựa chọn ở phía trên góc phải màn hình, dấu trang sẽ được lưu vào thư mục mà bạn đã chọn. Để truy cập dấu trang, hãy chạm vào biểu tượng dấu trang trong Safari, rồi chạm vào dấu trang cần mở. Để xóa dấu trang, bạn cần chạm vào biểu tượng dấu trang trong Safari, rồi chạm vào Edit ở một góc của màn hình. Chạm vào bên cạnh dấu trang mà bạn muốn xóa rồi chọn Delete, xóa. Phương pháp 2 trên máy tính để bàn. 1. Mở Safari, đó là ứng dụng màu xanh dương và trắng có biểu tượng la bàn. 2. Truy cập vào trang web Thường thì dấu trang được sử dụng cho trang web mà bạn truy cập thường xuyên hoặc muốn ghi nhớ để có thể truy cập lại trong tương lai. 3. Nhấp vào bookmark, dấu trang trong thanh chỉnh đơn. 4. Nhấp vào app bookmark, thêm dấu trang trong danh sách lựa chọn. 5. Đặt tên cho dấu trang. Bạn có thể giữ tên, trang web được điền tự động hoặc xóa và đặt tên mới theo ý thích. 6. Chọn nơi lưu dấu trang danh sách của các thư mục khả dụng hiển thị bên dưới danh sách lựa chọn Add this page to. Thêm trang này vào. Để thêm thư mục mới, bạn sẽ nhấp vào bookmark trong thanh trình đơn rồi nhấp vào Add bookmark folder. Thao tác này sẽ thêm thư mục chưa được đặt tên vào phần lựa chọn trong Safari, nhấp vào thư mục để sửa tên. 7. Nhấp vào Add thêm để truy cập dấu trang. Bạn chỉ cần nhấp vào bookmark trong thanh trình đơn và nhấp vào dấu trang cần mở nhấp vào bookmark trong thanh trình đơn và nhấp vào sâu bookmark hiện dấu trang để mở phần lựa chọn dấu trang. Nhấp vào bookmark trong thanh trình đơn và nhấp vào edit bookmark sửa dấu trang để di chuyển, xóa hoặc đổi tên dấu trang.